đường Phạm Văn Đồng thuộc quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Âm thanh xe chạy rầm rập, tiếng còi inh ỏi. Đây là tuyến đường vành đai có lưu lượng xe cộ qua lại đông, trọng tải lớn, khiến cho những tiếng ồn như thế này kéo dài từ sáng đến đêm. Thỉnh thoảng nghe thấy tiếng bíp còi của tiếng ô tô thì là con giật mình lại tỉnh dậy. Đêm đến xe ba chân nó chạy ầm ĩ hết cả. Đấy, là tỉnh lúc nào là thôi là mất ngủ lúc bấy giờ. Bà Nguyễn Thị Lương sống tại khu vực này đã nhiều năm nay cho biết, dù đã phải lắp cửa cách âm, nhưng mọi người trong gia đình nhiều khi vẫn giật mình vì tiếng còi hơi xe tải. Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng cuộc sống và sức khỏe của gia đình bà. Nó thổi một cái tiếng còi đánh toe một cái thì các cháu nó phải giật mình. Đấy. Thế là chúng tôi thì già rồi, có khi đêm chúng tôi đang nằm cái này nó thổi cái kèn to lắm. Giờ nó có cái loại kèn to lắm chứ không phải như ngày xưa. Theo các chuyên gia y tế, thông thường sức nghe của tai người chịu được độ ồn trong ngưỡng từ 0 đến 100 decibel, nhưng với âm thanh cường độ tới 85 decibel, người nghe thường đã có cảm giác chói tai. Với trẻ em, việc phải tiếp xúc với tiếng ồn ở cường độ này từ 1 giờ trở lên sẽ có nguy cơ cao bị hỏng tai. Trong khi đó, ở các khu công nghiệp, người lao động đều phải tiếp xúc với tiếng ồn. Ước tính có khoảng 10 đến 15 triệu người trong số 52 triệu người lao động đang phải tiếp xúc với tiếng ồn cao hơn mức quy định. Những công nhân thường xuyên tiếp xúc với tiếng ồn có nguy cơ bị điếc nghề nghiệp. Những cái vấn đề là người lao động của mình là do cái nhận thức và cái sự chủ quan. Bởi vì các bạn biết là cái ảnh hưởng của tiếng ồn đến sức nghe thì cái đoạn đầu ấy, thì là thường ảnh hưởng những cái tần số cao và những tần số giao tiếp thì chưa giảm. Thế chính vì thế mà họ cảm thấy là không có cái ảnh hưởng gì cả, chưa có cái cản trở để giao tiếp thì họ không có cái ý thức bảo vệ ngay từ đầu. Ô nhiễm tiếng ồn là nguyên nhân gây ảnh hưởng đến sức khỏe lớn thứ hai sau bụi. Tiếng ồn không tích lũy trong môi trường như ô nhiễm các chất độc, nhưng tác động vào con người và có thể để lại hậu quả lâu dài cho sức khỏe. Thì ở cái mức độ tiếng ồn mà thấp khoảng độ 50-60 decibel đã có những ảnh hưởng về rối loạn về cái chỉ tiêu về tâm sinh lý và thần kinh trung ương, như là đau đầu, như là mất ngủ, như là tăng huyết áp, như là những vấn đề về bệnh lý tim mạch. Với những cái tiếng ồn cao và kéo dài thì là gây ảnh hưởng đến sức nghe. Mà một cái vấn đề ở đây chúng ta rất là lưu ý là với những cái ảnh hưởng sức nghe do tiếng ồn thì là cái sức nghe nó không hồi phục. Các chuyên gia khuyến cáo những người thường xuyên sống ở khu vực có tiếng ồn cần có các biện pháp phòng vệ như dùng nút tai, cửa cách âm để bảo vệ thính lực cũng như sức khỏe. Hiện Nghị định 155 của Chính phủ quy định phạt tiền từ 1 đến 60 triệu đồng đối với hành vi gây tiếng ồn vượt quy chuẩn kỹ thuật về tiếng ồn từ 2 decibel trở lên. Tuy nhiên, đây mới chỉ là quy định, còn việc thực hiện vẫn chưa được quan tâm đúng mức.